Vô. Thì Alan đã hoàn tất cái sản phẩm bộ lốc máy này rồi ha. Thì ở đây thì Alan giới thiệu sơ qua, thì nếu có thời gian thì Alan sẽ giới thiệu thêm cái nắp này mình đang làm để gắn lên cái này ha. Cái này là làm thêm cái bộ của khách, thì là con heo cao bồi với con heo trai bò thì mình đã giao cho khách rồi, còn cái này là mình thiết kế riêng để mình làm thêm ha, các cái nắp máy cho V-Twin, Big V-Twin thì có thể sử dụng được. Thì cái sản phẩm đó thì mình sẽ có một cái clip mình điêu khắc là cho anh em xem, cũng như có thời gian thì mình sẽ ráp lên cái bộ này để anh em xem cái sự đồng bộ và nó thành một cái bộ rất là đẹp. Rồi thì qua cái lớn này anh em nhìn ở đây cũng đã thấy rồi. Ở đây thì mình có cái thằng Six Speed thì tí nữa mình sẽ quay một vòng anh em xem. Đó, thiết kế thì mình chỉ làm đơn giản như thế này thôi ha. Rồi camera ok. Còn cái này là bộ nắp ở trên máy ha, tí nữa mình sẽ cho các bạn xem đây, chứ không phải cái cạc te nha. Cái nắp ở trên đầu máy này nè, cái này là đồ chơi nha. Đồ chơi thì mình cũng khắc luôn. Rồi còn anh này thì bằng sắt, cũng là đồ chơi chung một bộ, nhưng mà cái này là nó hai loại khác nhau hay sao đó. Cái này nó bằng sắt nên là cái màu nó khác ha, nhưng mà khi mình mạ rôm thì nó sẽ giống y như nhau thôi. Rồi đây là cái nắp nắp điện đúng không, nắp thời gian đó. Cũng điêu khắc full hoa văn luôn ha, các cái chiều bông nó chạy lên nè, chiều bông chạy lên là lúc mà để như thế này rất là đẹp. Còn cái nắp đây nữa là con heo trai bò thì mình đã giao cho khách luôn rồi. Tiếc quá, nếu mà nó chung một cái khoảng thời gian thì mình sẽ show cho anh em nguyên cả bộ nó như thế nào. Tiếp theo thì Alan show cái này cho anh em xem nhé. Rất là đẹp luôn đó nha. Chưa? Rồi, sorry anh em, khách mới gọi thì bây giờ thôi quay phim luôn. Không có đủ thời gian cắt rồi. Cắt cái nắp này gắn vô cho nó thành bộ. Cái đó mình sẽ show sau ha. Rồi bây giờ giới thiệu tiếp. Đây thì các cái chiều hoa thì Alan làm cái chiều hoa theo cái chiều uốn lượn của cái xe, nhầm, ở hướng này mới đúng. Thì anh em cứ thấy là cái đầu xe nó đi về cái hướng đầu của Alan nè. Đó, thì cái chiều bông hoa ở đây anh em có thể thấy ha, nó chạy quấn vòng ha. Ở đây dưới đây cái chiều hoa đây quấn lên ha, nó đi theo cái chiều xe rồi quấn xuống. Rồi ở đây dưới đây có một cái bông nữa chạy lên, đó, chạy uốn lên, ở đây uốn vô, đó, rất là đồng bộ. Rồi ở đây cũng vậy, mình có một cái chiều bông chạy xuống, chiều bông chạy lên. Một cái điểm đặc biệt ở chỗ này là cái cây bông này nó chạy xuống đây, nó uốn ở đây là thành một cái hình tròn ở chỗ này, rất là xuất sắc luôn. Cái này là cái ý tưởng của Alan ha. Thì mọi thiết kế mà Alan làm ở đây đều là độc nhất và duy nhất ha. Rồi những sản phẩm sau nữa, nếu anh em nào muốn đặt khác thì mình sẽ có những ý tưởng khác. Tại vì đối với Alan là cái quan điểm như thế nào, mỗi sản phẩm là một tác phẩm duy nhất và độc nhất. Cho nên là anh em yên tâm, khi tới với Alan sẽ có rất nhiều cái thiết kế và ý tưởng cho anh em để ra những sản phẩm hoàn mỹ và độc đáo nhất. Ok, thì nếu anh em thấy thích cái video này thì xin anh em một like cho video này nhé. Và đồng thời nếu anh em cảm thấy thật sự là rất là yêu thích luôn á, thì đăng ký cái kênh của Alan để xem được nhiều video hơn nữa trong thời gian tới. Thì mỗi lần Alan up cái gì lên YouTube thì anh em có thể thấy. Và nếu anh em muốn xem về các cái hoạt động thường ngày của Alan thì hãy add nick Facebook cũng tên là Alan Merit ở trên Facebook nhé. Ok, rồi cảm ơn anh em. Thì bây giờ mình sẽ quay lại một vòng cái sản phẩm này cho anh em xem nhé.